Trong không khí phấn khởi chào mừng khánh thành trụ sở Nhà văn hóa Trung tâm xã Quỳnh Hồng, xin được trân trọng kính mời quý vị đại biểu, khách quý, các đồng chí cùng nhân dân đón xem chương trình văn nghệ chào mừng. Mở đầu chương trình là bài hát Đường quê hương, sáng tác của nhạc sĩ là người con quê hương Quỳnh Giao, Quỳnh Phụ, nhạc sĩ Trần Công Khanh, với phần biểu diễn của tam ca nữ. Kính mời quý vị cùng thưởng thức. Trẻ xanh soi bóng đường nông thôn, tiếng xe vui cài tiếng con đường mới thanh thang, ai còn nhớ xưa đường lầy lội, nay nỗi xe dài tới tận sân kho. Anh chàng đất quê em mưa xanh đồng quê, bèo dâu xanh biết làm xóm Quỳnh Vân có bay. Don't quit.